Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 51, sau khi Vương Lâm tới Đằng Gia, anh ấy đã san bằng nơi này, Đằng Hóa Nguyên cũng chỉ còn chút hơi thở nằm thoi thóp. Đúng vào lúc Vương Lâm ra tay kết liễu Đằng Hóa Nguyên thì ở phía xa, một thanh âm đã vang lên quát: "Vương Lâm dừng tay!" Nghe thấy thanh âm này, Đằng Hóa Nguyên biết Phác Nam Tử đã tới, hy vọng sống của hắn lại mở ra thêm một chút. Tuy vậy, cực cảnh thân thức của Vương Lâm quá nhanh, chỉ tích tắc sau khi ánh mắt Đằng Hóa Nguyên mở ra, lão ta chỉ thấy một tia chớp xuyên qua đại não của mình rồi cứ thế bỏ mạng. Phía xa, Phác Nam Tử vừa tới nhìn thấy Đằng Hóa Nguyên bỏ mạng thì tức giận. Thế vậy, Vương Lâm lạnh lùng nhìn tên kia nói: "Người đã chậm một bước." Nghe thế, Phác Nam Tử đáp: "Ngươi chính là tên đệ tử của Hằng Nhạc phái năm đó sao?" "Đúng, thì sao chứ, kẻ giúp Đằng Hóa Nguyên tới một tên ta lấy mạng một tên." Phía xa nghe những lời này, Phác Nam Tử tức giận. Ngay lập tức, hắn ta liền lấy ra pháp bảo, nhất thời, một vòng ánh sáng liền tiến về phía trước, tỏa ra năng lượng công kích về phía đối thủ. Đối diện với nó, Vương Lâm rất nhanh đã thi triển cấm thuật, nhất thời, Mạc Long cấm chế tung ra, 4 hư ảnh rồng xanh lập tức lao về phía trước. Trong khoảnh khắc va chạm, 4 con rồng xanh liền bị pháp bảo kia cản lại. Thế vậy, cực cảnh thân thức của Vương Lâm cũng liền phóng ra. Chỉ trong nháy mắt, những tia điện màu đỏ kia đã lao thẳng về phía Phác Nam Tử và công kích. Đối diện với thân thức phong tới quá nhanh, Phác Nam Tử giật mình sợ hãi, thân thể liền hóa khổng lồ, bàn tay đánh về phía trước. Thế nhưng cũng đúng vào lúc này, từ trên trời cao lại bất chợt xuất hiện một bàn tay khổng lồ đánh xuống, phá tan thần thức của Vương Lâm. Sau đó, Lâm Dịch cũng liền xuất hiện. Thấy vậy, Phác Nam Tử vội vã hành lễ nói: "Tham kiến sứ giả đại nhân." Còn Lâm Dịch nhìn Vương Lâm, lão ta cười nói: "400 năm ngắn ngủi, người đã đạt đến tu vi như vậy, rất tốt, sao nghịch Thiên Châu ra đây, ta sẽ tha mạng cho ngươi." Nghe vậy, Vương Lâm sắc mặt vẫn lạnh tanh gần giọng đáp: "Vương mỗ chờ ngươi đã lâu." Dứt lời, Vương Lâm hai tay liệt kết ấn. Nhất thời theo thủ ấn Vương Lâm kết thành, bên trong cơ thể anh ấy, giọt máu cổ thần cũng liền sáng lên. Ngay sau đó, lấy anh ấy làm trung tâm, một hư ảnh khổng lồ cũng liền hiện ra, mang theo uy áp vô cùng mạnh mẽ xuất hiện. Giờ khắc này đây, theo bàn tay Vương Lâm khẽ động, hư ảnh khổng lồ kia bàn tay liền đập thẳng về phía Lâm Dịch đang lơ lửng giữa không trung. Thấy vậy, Lâm Dịch cùng Phác Nam Tử mặt đều biến sắc. Ngay lập tức, Lâm Dịch cũng liền dùng ra pháp bảo chống đỡ. Trong khoảnh khắc va chạm, pháp bảo cơ thể vỡ nát, khiến Lâm Dịch sợ hãi. Ngay lập tức, lão ta liền thi triển thần thông, tiếp tục đón đỡ hư ảnh kia đang ép xuống. Thế nhưng, so với dữ liệu của hắn, hư ảnh khổng lồ kia còn mạnh hơn. Bởi vậy, trong khoảnh khắc bị bàn tay khổng lồ kia áp bức, Lâm Dịch liền túm lấy cơ thể của Phác Nam Tử, đỡ thay mình một kích. Còn lão ta, thân thể lóe lên liền quay đầu bỏ chạy, cứ thế để mặc Phác Nam Tử bị bàn tay kia ép nát, thân thể tiêu tan trong không trung. Chứng kiến Phác Nam Tử bỏ mạng, Lâm Dịch nhanh chóng lấy ra một tấm ngọc giản rồi bóp nát. Nhất thời, một vòng ánh sáng lóe lên bao phủ lão ta lại. Sau đó, lão biến mất ngay tại chỗ. Đến đây, hư ảnh khổng lồ sau lưng Vương Lâm cũng biến mất, anh ấy lập tức lấy đan dược trong túi trữ vật ra ăn vào. Tiếp theo, dùng thần thức đảo quanh nơi này, thế nhưng Vương Lâm vẫn không phát hiện ra lão gia hỏa kia, có vẻ như lão ta đã rời khỏi Triệu Quốc. Tới đây, Vương Lâm vẫn lạnh lùng, nhìn Đằng Hóa Nguyên nằm dưới mặt đất, anh ấy liền thu cơ thể của hắn ta lại. Sau đó, cưỡi trên lưng văn thú, thân thể cũng liền biến mất. Thời gian qua đi, không lâu sau, Vương Lâm đã có mặt ở tại nơi thờ cúng cha mẹ cùng tổ tiên. Rất nhanh, Vương Lâm liền ném xác của Đằng Hóa Nguyên về phía trước. Tiếp theo, Vương Lâm đặt tay lên bài vị rồi thắp một nén nhang. Vừa làm, anh ấy vừa lẩm bẩm nói: "Thù lớn đã báo, cha, mẹ, sau này con sẽ đi trên con đường của mình." Làm xong, anh ấy lặng lẽ rời đi ra bên ngoài. Không lâu sau, Vương Lâm đã xuất hiện ở tại Quyết Minh Cốc, nơi khi xưa mình bỏ mạng. Giờ khắc này, cảnh tượng 400 năm trước lại hiện lên trong đầu anh ấy. Bây giờ, Đằng Gia đã bị diệt, anh ấy đã không còn vướng mắc gì nữa. Lúc này, Vương Lâm hiểu chỉ có sức mạnh mới là phương pháp duy nhất để bảo vệ chính mình. Rất nhanh, hít sâu một hơi, anh ấy liền cưỡi trên lưng văn thú rồi rời đi. Cũng trong lúc đó ở tại Phiêu Miểu Tông, Cao Khải Minh sau khi dùng chiếc gương kia nhìn thấy người của Đằng Gia toàn bộ bỏ mạng, lão ta sợ hãi. Giờ khắc đó, lão ta nhớ lại cảnh tượng khi xưa, chính lão là người đã chỉ điểm cho Đằng Hóa Nguyên, dẫn tới cả gia tộc của người thiếu niên kia bị diệt. Vì để tông môn không bị diệt, dẫn đến họa diệt tông, lão ta đã quyết định chấm dứt sinh mệnh của mình. Cứ thế, bàn tay vỗ lên trán, sinh mệnh cũng chấm dứt. Đến đây thì hết tập 52 tinh nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.